mới nắm hả? Găm điện á. Sao không đưa hồi không đưa cái này mới bắt sâu chứ không? Lâu rồi chứ. Lâu mà sao nó không đưa xuống trực tiếp ra? Mà vừa nóng vừa lạnh cục vừa ngù ra hai đầu, đúng không? Nếu mà bắt cái này sao này nó bắt bị ấy nha. Đúng rồi, nó đưa xuống là hai đầu một đầu. Cái đó là mấy Cái đó nước cắm á. mấy cắm gián tiếp khác. Lâu à? Trực tiếp. Cái đây nó gắm điện á, ống cắm á. Điện xuống hả? Nó nấu gắm điện á. Điện xuống hả? Còn cái ống cấp nó cấp lên đó. Đi. Lập luôn, nằm kích rong luôn. Chào bà cô. Chạy sang năm này ấy luôn, nước này mà bình rồi chết này. Quay nữa. Mày ghi xuống là sẵn lên lấy ăn cho bay luôn. Bấy à? Ở cây dưới ốp thành kẻ hả? Ghẻ Mày nhẹ từ. gốc mà thấy nó đụng kia đi sơ hở. Từ mà ghẻ mình be phân gốc không ra gốc luôn. Đấy, mình chắc tiền không? Dạ. Sao này vậy? Ừ.